你醒醒，不能睡。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 144, sau khi một đám người bị Thạch Hạo đánh cho một trận tơi tả, trở về, bọn chúng liền nói chuyện này cho Mạc Khôn biết. Bởi vậy, vừa biết tin người trong tộc bị hành hung, cái tên Mạc Khôn đã ngay lập tức tới khu phế tích để trừng phạt. Rất nhanh, dẫn đường cho Mạc Khôn, đám người kia liền đi về phía Thạch Hạo. Lúc này, trong ánh mắt của bọn họ cũng tràn đầy lửa hận. Ngay lập tức, vừa khi nhìn thấy Thạch Hạo, thanh âm một trong số 3 tên kia đã vang lên quát: "Ai ở trong đó, lan ra đây cho ta!" Nghe vậy, Thạch Hạo đang nằm cũng bực mình, anh ấy đã tha cho đám người kia một mạng, còn không biết đường. Còn phía xa kia, thấy bộ dáng của Thạch Hạo dường như không quan tâm tới mình, Mạc Khôn đã liền chỉ tay về phía anh ấy và khiêu khích. Thế nhưng, Thạch Hạo lại chẳng để ý, đứng dậy ngáp dài một hơi, vẻ mặt vô cùng uể oải. Đến khi nhìn thấy người của thiên nhân tộc, anh ấy khẽ nhíu mày. Không nói một lời nào, Thạch Hạo như tia chớp đến gần và tóm lấy tên kia. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã xách Mạc Khôn lên rồi đập xuống. Sau đó, tóm lấy thân thể tên kia, anh ấy đoạn từng khúc xương khiến Mạc Khôn đau đớn. Cuối cùng, Thạch Hạo liền một cước đá văng hắn ta ra xa. Thấy Mạc Khôn như vậy, đám người kia trợn mắt há hốc mồm, nhanh chóng đỡ lấy Mạc Khôn nằm dưới đất, bọn họ sau đó liền bỏ chạy mất mật. Còn Thạch Hạo làm xong chuyện, anh ấy liền trở vào bên trong, nhìn thấy Tề Đạo Lâm đang nhập định, anh ấy nhỏ giọng nói: "Đạo chủ, con có lời muốn nói." "Chuyện gì?" "Trên người con có chút bí mật." "Ai không có bí mật, đáng là gì?" "Đạo chủ, các giáo đều đang tìm con." "Ta biết." "Người đã biết rồi sao?" "Nếu không, ta mang ngươi về làm gì? Không phải ai cũng có thể trở thành đệ tử ký danh của đạo tràng Chí Tôn." "Nếu biết ta là ai, vậy ta cũng không cần kiêng kỵ. Đạo chủ, ta muốn san bằng đạo tràng ở bên ngoài của thiên nhân tộc, ví dụ như quặng mỏ ở Hỏa Châu." "Được, ngươi đi đi." Dứt lời, Tề Đạo Lâm liền đưa cho Thạch Hạo một quyển trục cũ kỹ. Thấy vậy, Thạch Hạo lập tức cầm lấy nó. Xem xét qua một chút, anh ấy cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, Thạch Hạo rất nhanh đã có mặt ở bên ngoài mỏ quặng. Cẩn thận quan sát, Thạch Hạo cảm nhận được nơi đây xuất hiện khí lành. Bởi vậy, anh ấy liền cầm trùng đồng nhìn thử. Nhất thời, Thạch Hạo nhìn thấy được trong một quặng mỏ có tia khí đại đạo dao động, có vẻ rất không bình thường. Tới đây, Thạch Hạo nghi hoặc, anh ấy không biết dưới lòng đất nơi này có món đồ gì. Nhìn ngó xung quanh, anh ấy thấy có 2 tên trung niên đang đi tới. Lúc này, nghe 2 tên kia nói chuyện, Thạch Hạo mới biết được cái tên U Vũ của thiên nhân tộc chuẩn bị tới đây để tuần tra mỏ quặng. Nghe xong, Thạch Hạo tin tưởng dưới lòng đất kia nhất định là báu vật. Bởi vậy, anh ấy liền cẩn thận quan sát, chuẩn bị đột nhập vào bên trong. Đến khi thấy đám người kia lơ là, Thạch Hạo lặng yên không một tiếng động tiến vào bên trong một mỏ quặng cổ. Đi tới nơi sâu nhất, Thạch Hạo liền nhìn thấy phía trước là một tảng đá kỳ lạ, toàn thân tỏa ra khí tức mạnh mẽ. Trên khối đá này có những vết nứt phân chia từng mảng rõ ràng. Hiển nhiên, giống như lời đám người bên ngoài từng nói, nếu đụng vào thì nó sẽ rạn nứt. Cẩn thận quan sát, Thạch Hạo nhân lúc 2 tên canh gác gặp nhau tiến hành đổi ca thì anh ấy chuyển động, thân thể trong chớp mắt đã xuất hiện bên cạnh tảng đá. Nhìn ngắm tảng đá này một lần, theo Thạch Hạo cảm nhận khí tức đại đạo ở đây cực kỳ khổng lồ, khí lành không ngừng luân chuyển. Rất nhanh, vận lực trong cơ thể, Thạch Hạo đã liền nâng tảng đá kỳ lạ này lên. Thế nhưng vừa lúc Thạch Hạo lảo đảo bê nó đi thì 2 tên canh gác đã nhận ra. Bởi vậy, bọn họ liền kết ấn, công kích đã liền sáng lên rồi bắn thẳng về phía Thạch Hạo. Thấy vậy, Thạch Hạo liền chạy nhanh đi, tránh thoát khỏi công kích. 2 tên canh gác kia rất nhanh đã phóng người theo truy đuổi, vừa đuổi, công kích của họ cũng liền đánh ra. Còn Thạch Hạo, anh ấy vẫn chạy như bay, chỉ trong phút chốc, anh ấy đã thoát được ra khỏi bên ngoài mỏ quặng. Tuy nhiên, 2 tên kia vẫn theo sát phía sau. Rất nhanh, bọn họ đã đuổi kịp anh ấy và chặn lại, không nói nhiều lời, công kích đã liền ngưng tụ. Nhất thời, ở giữa không trung, một luồng ánh sáng tím từ người tên thiên nhân tộc sáng lên. Sau đó, một lưỡi dao sắc nhọn hiện lên giữa không trung, nó liền đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, một luồng ánh sáng tỏa ra, sau lưng, động thiên khổng lồ tỏa ra khí tức khủng bố xuất hiện. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền vận dụng bảo thuật đánh tan đi công kích của tên kia. Thế nhưng, Xích Thần đã liền lao về phía anh ấy, hòng trói buộc. Đối diện với nó, Thạch Hạo vận lực, một quyền nện xuống liền phá tan Xích Thần. Sau đó, vào tới tảng đá kia, anh ấy liền vác nó bỏ chạy. Phía sau, đám người kia đuổi theo như không được, nhìn theo Thạch Hạo rời đi, đám người kia phẫn nộ vô cùng. Đến đây thì hết tập 145 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!